Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series đến bản chất tồn tại. Tập 2. Con người thực sự là gì? Trong tập trước, chúng ta đã đi vào câu hỏi căn bản nhất của đời người. Vì sao con người khổ? Chúng ta thấy rằng khổ không chỉ đến từ hoàn cảnh, mà bắt nguồn từ vô minh, từ việc không thấy đúng bản chất của chính mình. Khi ta chấp thân và tâm này là ta, là của ta, thì mới thay đổi đều trở thành nguồn gốc của bất an và đau khổ. Nếu khổ đau bắt nguồn từ việc con người chấp thân và tâm là ta, thì câu hỏi tiếp theo không thể né tránh là con người thật sự là gì? Nếu không có một cái tôi cố định, vậy cái mà ta gọi là tôi được cấu thành từ đâu? Đức Phật không trả lời câu hỏi này bằng giả thuyết siêu hình, cũng không nói đến một linh hồn hay bản thể bất biến. Ngài chọn một con đường khác, quan sát trực tiếp kinh nghiệm sống, rồi phân tích nó thành những thành phần có thể thấy, có thể nhận biết ngay trong hiện tại. Cách phân tích ấy được gọi là ngu uẩn. Ngu uẩn không phải là một học thuyết để tin, mà là một bản đồ của kinh nghiệm con người. Tất cả những gì ta gọi là ta, của ta, con người ta, đều không nằm ngoài 5 yếu tố này. Uẩn theo nghĩa gốc là một bó, một chồng, một tập hợp. Đức Phật dùng từ này để chỉ rằng con người không phải là một khối thống nhất, mà là sự kết hợp tạm thời của nhiều tiến trình đang vận hành cùng lúc. Vì không thấy sự kết hợp ấy, ta mới tưởng có một thực thể duy nhất đứng phía sau. 5 uẩn ấy gồm sắc, thọ, tướng, hành và thực. Sắc uẩn là phần thô nhất, dễ thấy nhất, đó là thân thể vật lý này, cùng với các giác quan và thế giới vật chất mà ta tiếp xúc. Thân thể không phải là một khối bất biến, mà là sự kết hợp của nhiều yếu tố vật chất luôn thay đổi. Nó là nền tảng để mọi kinh nghiệm xảy ra, nhưng bản thân nó cũng chỉ là một tiến trình sinh diệt. Trên nền tảng của thân, các uẩn thuộc về tâm bắt đầu vận hành. Thọ uẩn là cảm thọ, tức là sắc thái cảm nhận của mỗi kinh nghiệm. Bất cứ điều gì ta trải nghiệm, dù là một âm thanh, một hình ảnh, một ý nghĩ, đều mang theo cảm giác dễ chịu, khó chịu hoặc trung tính. Cảm thọ không phải là cảm xúc phức tạp như ta thường hiểu, mà là phản ứng rất cơ bản của tâm trước tiếp xúc. Tướng uẩn là nhận diện và ghi dấu. Nhờ tượng, ta nhận ra đây là âm thanh quen thuộc, kia là khuôn mặt đã từng gặp. Đây là điều ta thích, kia là điều ta ghét. Tướng giúp thế giới trở nên có nghĩa, nhưng đồng thời cũng là nơi các khái niệm và định kiến hình thành. Hành uẩn là ý định, khuynh hướng, động lực tâm lý. Đây là phần tạo nên phản ứng của ta trước đời sống. Muốn hay không muốn, chọn hay tránh, hành động hay im lặng. Đức Phật nhấn mạnh rằng chính hành uẩn là nền tảng của nghiệp, vì mỗi hành động đều bắt nguồn từ ý định. Thức uẩn là sự biết, là ánh sáng nhận thức chiếu rối kinh nghiệm. Có thức của mặt khi thấy, thức của tai khi nghe, thức của ý khi suy nghĩ, thức không tồn tại độc lập, mà chỉ sinh khởi khi có đủ điều kiện, căn, trần và xúc. 5 uẩn này không vận hành rối rắc, chúng luôn xuất hiện cùng nhau, đan xen và nâng đỡ lẫn nhau. Khi một âm thanh vang lên, có thân và tai tiếp xúc, có thực nghe, có cảm thọ dễ chịu hay khó chịu, có tướng nhận diện âm thanh ấy là gì, và có hành uẩn thúc đẩy phản ứng. Toàn bộ tiến trình ấy diễn ra rất nhanh, đến mức ta lầm tưởng rằng có một tôi đang nghe. Theo Đức Phật, cái mà ta gọi là con người chỉ là sự tập hợp tạm thời của 5 uẩn này. Chúng hoạt động hài hòa đến mức tạo ra ảo giác về một chủ thể thống nhất. Nhưng khi quan sát kỹ, không có uẩn nào là ta, và cũng không có cái ta nào nằm ngoài các uẩn. Ở đây, Đức Phật không phủ nhận con người ở mức độ đời sống thường ngày. Ngài chỉ ra rằng con người là một tên gọi quy ước, tiện lợi cho giao tiếp và sinh hoạt xã hội. Nhưng nếu ta tìm kiếm một bản thể cố định đằng sau tên gọi ấy, ta sẽ không tìm thấy gì ngoài 5 uẩn đang sinh diệt. Chính vì không thấy rõ điều này, con người mới bám chấp. Ta bám vào thân, vào cảm xúc, vào suy nghĩ, vào ý định, vào ý thức, rồi gọi tất cả là tôi. Và khi bất kỳ uẩn nào thay đổi, ta khổ. Hiểu ngũ uẩn không phải để phủ nhận đời sống, mà để thấy đúng bản chất của nó. Khi thấy đúng, sự đồng nhất hóa bắt đầu lọng ra.
Và khi không còn bám chấp mạnh mẽ vào ta và của ta, khổ đau cũng dần mất đi nền tảng tồn tại. Ngũ uẩn chính là cánh cửa đầu tiên để bước vào trí tuệ vô ngã. Nhưng để trí tuệ ấy thực sự sâu sắc, Đức Phật mời gọi chúng ta nhìn kỹ hơn từng uẩn một, bắt đầu từ uẩn gần gũi nhất, rõ ràng nhất, thân thể này. Trong tập tiếp theo, chúng ta sẽ đi sâu vào sạc uẩn thân thể và thế giới vật chất để thấy rằng thứ ta vẫn xem là chắc thật nhất, hóa ra lại là một tiến trình mong manh, vô thường và không thể nắm giữ. Từ đó, ảo tưởng tôi là thân này bắt đầu được tháo gỡ từ gốc. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.